Monkey D. Garp, anh hùng hải quân, là người từng dồn Goldie Roger vào đường cùng nhiều lần, nhưng chớ trêu thay ông cũng chính là ông nội của Luffy, vua hải tặc tương lai, và là cha của Monkey D. Dragon, thủ lĩnh quân cách mạng. Về mặt chính trị, Garp đứng giữa hai chiến tuyến lớn nhất thế giới, chính phủ thế giới mà ông phục vụ cả đời và chính con trai mình, kẻ thù số 1 của chính quyền. Cùng cháu trai ông, người ông ép vào hải quân nhưng lại để mặc tung hoành biển cả. Garp từng từ chối chức đô đốc vì không muốn phục tùng Ngũ Lão Tinh, cho thấy ông trung thành với công lý chứ không mù quáng tin vào bộ máy cai trị. Ông cũng từng cùng Roger đánh bại băng Rocks, nơi quy tụ Kaido, Big Mom và Whitebeard. Garp là biểu tượng của lý tưởng cũ, chiến binh vì công lý nhưng không thuộc về thế giới mục nát, vĩ đại vì giữ được nguyên tắc riêng.